Cái mic bên anh đó anh Sơn mở chưa? Rồi, okay. Dạ, kính chào quý khán giả. Đây là cái sau buổi họp giao ban thì cả toàn bộ cái team gọi là cái team hướng về khúc ruột miền Trung bắt đầu họp. Tại vì theo kế hoạch thì ngày 22 tới ngày 26 tháng 10 này thì cả đoàn mình sẽ tập trung để đi gác lại tất cả mọi công việc để đi ra để hỗ trợ cho nhường cơm xẻ áo cho đồng bào miền Trung. Và cái chuyến đi này thật sự thì tình hình nó đang rất là căng. Tình hình bão lụt rồi lũ quét rồi sạt lở đất càng ngày càng nghiêm trọng, và cho nên là rất nhiều khán giả cũng khuyên mình với lại Khương Dừa là thôi đừng nên đi, nên chờ sau khi mà bão tình hình nó thời tiết nó tốt hơn chút xíu đi, và đi rất là nguy hiểm. Nhưng mà cái quan điểm của mình đó thì nó cũng rất là lạ, nói tóm lại là có số hết rồi đó. Mình hay nói đùa là sống chết có số, giày dép có số, sống chết thì cũng vậy. Hay số sống mà sống, mà số mà không sống là vẫn không sống được. Nói tóm lại là cho nên là thôi mình vẫn cái gì đó nghĩ được thì quyết tâm mà làm thôi. Và biết đâu là mình lại may mắn là cái số mình nhiều khi là nó mưa cái mình đi cái biết không, trời thương hay thời tiết nó tốt hơn thì đâu có biết trước được đó. Và tại thời điểm này thì mình nghĩ là bà con miền Trung đang rất là cần sự ủng hộ, sự giúp đỡ, nhường cơm xẻ áo của tất cả chúng ta, chứ không chỉ riêng gì mình. Thì mình chỉ là một cái người mà một cầu nối thôi. Đương nhiên mình cũng có đóng góp chút đỉnh. Mình với Khương Dừa thì trước đó chắc là các bạn xem thì cũng mỗi anh em đã đóng, mỗi anh em cũng như tiên phong làm mồi mỗi người 100 triệu. Thì khả năng thì công ty mình như thế này rồi qua cái mùa dịch bệnh thì chắc quý vị các bạn cũng biết rồi, 9-10 tháng nay là như là cái tình hình kinh doanh thảm hại luôn. Cho nên là mình muốn làm nhiều thứ lắm, nhưng mà làm gì làm thì phải giữ được cái đội ngũ đã. Cho nên rất nhiều bạn cào phím rồi chém gió nói tùm lum, thì nói chung mình cũng không quan tâm lắm. Nhưng mà cái đầu tiên mà muốn giúp được người thì phải giúp được mình trước đã đó. Mình nghĩ quan điểm là như vậy, và đương nhiên mình cũng phải giữ cái nhà mình trước, còn sau đó thì mình đóng góp được phần nào đóng góp. Và cái quan trọng nhất là nghĩ là có một chút xíu cái ảnh hưởng của mình với công chúng, thì mình cũng mong là bà con tiếp tục tín nhiệm. Cảm ơn cái sự tín nhiệm của bà con. Nhiều việc quá nhưng mà bây giờ vẫn phải quyết tâm đi, tại vì rất nhiều bà con tin tưởng và bà con đều nói là bây giờ con mình phải đi. Thì tụi tôi mới ấy, chứ tụi tôi nếu không thì tụi tôi không có gửi cho ai được hết, tụi tôi không có tin. Cái này mình nghe mình cũng rất xúc động, và thật sự là mình cũng biết tình hình bây giờ rất là nhiều người mạo danh, rất nhiều người giả mạo đủ thứ hết, cho nên là đó, thì xin thông báo, xin xác nhận với tất cả quý khán giả là 22 tháng 10 cho tới ngày 26 tháng 10 trong tuần này, tức là ngày thứ 5 thì là đoàn mình sẽ đi. Và đoàn mình thì hôm nay có bao nhiêu người ta? Dạ hiện tại là mình có về 26 18 người. 18 người của team Tiếng Rao. Tiếng Rao là có một cái đội đặc nhiệm Tiếng Rao là luôn luôn là có khoảng 20 bạn, thì đợt này là đi 18 bạn. 24. Đúng không? 18 và 7 là 25. Team mình là 18, team bên Khương là 5 nữa, 7 là 25. Và về chuyến đi này là coi như 25 người. Mà Khương Dừa tình hình này đang si cà que. Đó, đóng phim mà đặt nhảy nhót rồi bay lên biểu diễn cho mấy em dê Nhật Hạ đồ. Anh còn thanh niên trai tráng lắm em ơi, nhảy lên nhảy xuống sao bị lọ giò. Không biết có đi được hay không. Khổ ghê ông nội. Yếu mà hay ra gió thế vậy, ý sức Khương Dừa thế vậy chứ yếu lắm mà con ơi, nó thiệt luôn á, không sức khỏe không có được như con men đâu nha. Nhỏ mình 20 tuổi chứ mà yếu xìu à. Dạ nói đùa thôi, nhưng mà chương trình là như vậy, là 25 người mình sẽ đi. Và tới giờ phút này mình nhận được bao nhiêu? Bây giờ là 10 giờ 30 phút ngày 19 tháng 10 năm 2020. Và video này được thực hiện vào lúc 10 giờ 30 phút ngày 19 tháng 10 năm 2020 nha bà con. Bởi vì tối hôm qua em chốt số là được 582 triệu rồi. Dạ, thì đến sáng này có một số người gửi thêm nè. Dạ đúng rồi. Thì có chú BH là 100 triệu. Rồi chú BH là 100 triệu. Dạ, với lại anh Khải ở Sydney là 165 triệu. Dạ, là tương đương với lại 11 ngàn. 11 ngàn là nhiều hơn á. Là nhiều hơn để em nhân. Giúp nhân có 10 ngàn. Dạ, tại vì anh Sáng nay anh mới cho thêm 10. Dạ 500. Rồi 181. Dạ,
Nhân nhanh lắm kìa. 16.000. Xài 16 năm. 16 năm à. Rối quá. 16 năm nhân 11.000 là nhiêu? 181 triệu 500 ngàn. Dạ. Rồi. Cái này em Dạ, với lại với lại 10 triệu của chú Tân. Rồi. Dạ, với lại 10 triệu của gia đình anh Trần Minh Đông. Dạ. Dạ. Rồi. Với lại có tiền của bà con vẫn đang gửi về. Thì thôi thì tạm thời chốt số tại đây đi. Dạ, tạm thời đến đây là được 867 cộng với lại 16 năm. Thấy không? Thấy thông minh không? Cái giờ nó tính nhân lại để nó nhân thiếu. Rồi 883 triệu. 500. 8835. Gì vậy? 867 cộng với 165. Trời ơi, nhỏ này. Cộng 16 năm. 16,5. là 883.5. Rồi. 883 triệu. Rồi riêng cô này là không giao tiền được. Cô Vân này là không giao tiền được. Chắc chắn là sẽ không bao giờ giao tiền cho cô này, cộng cái này nguy hiểm. Rồi nó đùa thôi, nhưng mà 883 triệu 500 ngàn, có nghĩa là khoảng 900 triệu. Đó, cho tới giờ phút này vào lúc 10 giờ 30 phút ngày 19 tháng 10 năm 2020 thì tất cả thì anh em chúng tôi đã vận động được cái quỹ gọi là hướng về khúc ruột miền Trung. Mình đặt cái tên không có giống ai hết trơn á. Mọi người thương về miền Trung, người thì hướng về khúc ruột miền Trung. Rồi, đây là cái chương trình hôm nay là được gần 900 triệu rồi bà con, và chắc chắn hôm nay còn rất nhiều mạnh thường quân nữa. Rồi sáng nay họp giao ban cũng huy động được thêm mấy chục triệu nữa. Rồi cả công ty Điền Quân, rồi bên chỗ Fashion, rồi bên chỗ Comment Food, là toàn bộ hệ thống của đại gia đình chúng tôi sẽ cố gắng huy động tất cả anh em thành viên được bao nhiêu hay bao nhiêu. Rồi, còn đoàn mình là nhận cái sứ mệnh sẽ đi ra. Nhưng mà đây là một cái chuyến đi vô cùng phức tạp, thật sự không đơn giản. Mình không thể nào mà nói là cái này chuyến đi này giống như là chuyến đi thật ra đi sản xuất tiếng rau, thấy vậy mà nó nhẹ nhàng. Còn chuyến đi này trong điều kiện thời tiết như thế này, và đang rất nhiều, chúng ta cũng thấy rồi, có 2 đợt các chiến sĩ bị tử nạn mà. Đó, mình không có nói gì nói, phải bảo tồn. Nói chung là phải làm sao bảo vệ được cái sinh mạng mình trước, đúng không bà con? Phải an toàn trước để còn làm được nhiều được nữa. Bây giờ thì cái này anh muốn hỏi ý với tụi em là bây giờ mình nên đó, với nếu như mình có hơn 1 tỷ rồi, hơn 1 tỷ thì mình sẽ làm cái gì? Đó thì theo các bạn thì mình mua nhu yếu phẩm hay là như thế nào, hay là mình mua cái thứ gì đó, thì tụi em mỗi bạn cho ý kiến nha. Rồi xong ở đây mình chốt. Đó. Thì các cái vùng mà anh nghĩ là các vùng bão lũ này, là lũ lụt hiện tại bây giờ họ cái gì cũng cần hết. Cho nên mình nói chung mình cũng không thể mang được hết tất cả các thứ. Thì giờ mình tính thử xem mình nên là mang ra cái gì để cho thuận tiện. Anh Sơn đi, trưởng ban truyền thông. Anh nghĩ chắc lẽ là cái lương thực thực phẩm thì rất là nhiều đoàn người ta đi, người ta ấy rồi, trực tiếp rồi. Mà nếu mà lũ lụt thì nó còn nhiều cái nữa. Thì mình có thể là mình dùng tiền mặt, mình cho trực tiếp cho từng cái gia đình. Đó, cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là mình trang bị thêm cái xuồng với là cái áo phao để cho người ta đảm bảo được cái xuồng, tức là để vận chuyển. Đó, cái áo phao để là giữ cái tính mạng, ví dụ như nước dù có ngập hoặc cái gì người ta đi ra mà có bị gì thì coi như là áo phao là đảm bảo. Đó thì mình nên ấy thế, bởi vì nhiều người ta đi, người ta đã cho cái lương thực thực phẩm rồi. Nhưng mà thực tế là khi mà mình đi đến giữa tuần này mình đi thì theo anh sáng nay xem thời tiết á, thì bắt đầu từ giữa tuần thì bắt đầu toàn miền Trung là sẽ giảm cái mưa, và khi mà nó giảm mưa thì tất nhiên là lũ nó sẽ xuống. Thế thì người ta sẽ cần rất nhiều cái, ví dụ không những là lương thực thực phẩm mà người ta còn thuốc men này khác. Thế thì mình chỉ cung cấp tiền để người ta sẽ có điều kiện này. Những cái gì người ta cần người ta sẽ có tiền để người ta mua. Đó là thiết thực nhất. Anh thấy anh Sơn nói thêm ví dụ thuốc men hơi bị hay. Đó, cái thuốc men cũng rất là, bởi vì sau lụt là thường có dịch bệnh, thuốc tiêu chảy đó, tiêu chảy rồi sốt các kiểu, đúng rồi. Thì mình có thể cũng ví dụ mình cho người ta
một ít tiền và ví dụ cho thêm một bịch thuốc, trong đó có thuốc tiêu chảy, thuốc cảm cúm gì đó. Đúng hay. Thì cái đó là rất là thiết thực, bởi vì thấy nhiều người đưa, người ta phát mì gói rồi là thế này thế kia, nhưng mà mình nên là cho tiền và thêm cái thuốc đó nữa. Đó là riêng ý của anh như vậy. Rồi một số anh em khác đi chỗ rồi vậy là có mấy ý đâu không? Nói tóm lại là cái thực phẩm anh nghĩ là đúng là lương thực thực phẩm nhất là mình mang đi. Nếu mà lúa gạo nè, rất nhiều người tặng gạo nặng nữa, mà mang ai biết là thời điểm này là rất là cần cơm gạo rồi mì gói vân, nhưng mà gạo đi mốt nữa. Vì vận chuyển nó đó nữa. Đúng rồi. Mình đi gọi vận chuyển rồi nếu mà nó có chuyện gì nó úp xuồng hay gì rồi sao là coi như là tiêu luôn, đúng không? Thì anh nghĩ là mình cái đầu tiên là cái tiền là chính xác. Cái hai nữa là anh Sơn nói đúng, cái phương tiện. Anh nghĩ là cần nhất là cái phương tiện, mà nếu như hiện giờ mà cái phương tiện mà tốt mà được có thể di tản được người ta ra ngoài khu vực an toàn hơn, vùng cao hơn á, thì là cái tốt nhất. Và đúng là mình cứ tưởng là hết mưa là đỡ, nhưng phát ra hết mưa thì bắt đầu lũ nó xuống, lũ quét nó xuống. Cho nên là khi mà nó bớt mưa lại là càng nguy hiểm nữa. Cho nên là rồi giờ mình lo cái vụ xuồng ha, kiếm cái xuồng thì anh nghĩ là kiếm mấy cái xuồng hơi á. Sáng nay cái anh chú BH, một cái mạnh thường quân giấu tên này cũng nói là Bửu Điền ơi, anh nhờ em là anh cho em chuyển giùm anh 100 triệu. Nhưng mà em nghiên cứu thêm cái việc mà tìm cái giải pháp có cái xuồng để đưa bà con đó, rồi đưa những cái hàng hóa nhu yếu phẩm vào cho bà con, thì anh nói cái này hay quá. Thì thật ra rất là nhờ cộng đồng nha. Ví dụ các bạn xem video này, mọi người có thể đóng góp thêm, là đặc biệt là những cái bạn ở cái vùng các địa phương như Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên á. Mình sẽ ở Quảng Bình 1 đêm, ở Quảng Trị 1 đêm, và ở Thừa Thiên Huế, ở Huế là 2 đêm. Đó, ngày tối 22 thì đoàn mình sẽ ở tại Quảng Bình. Đó, tình hình mới lúc trước thì chưa nghe nói tới Quảng Bình, nhưng bây giờ bắt đầu là tình hình lũ lụt ở Quảng Bình cũng rất là kinh khủng rồi. Đó, thì Quảng Trị thì nghiêm trọng nhất rồi, từ trước đến nay là tiếp tục là Huế. Thì trong cái khuôn khổ của chuyến đi của mình chỉ có 5 ngày 4 đêm thôi, mình cũng không thể đi được nhiều hơn, nhưng sẽ cố gắng đi 3 nơi đó theo đúng cái lịch trình như vậy để quý bà con có thể hỗ trợ và giúp đỡ. Và anh em tụi tôi thì thật ra là cũng mù tịt, cũng không có biết, không có phải là dân thổ địa nên cũng không biết là sẽ đi như thế nào. Và rất mong quý khán giả xem xong rồi các bà con nào có thể hỗ trợ được các cái nhóm có thể hỗ trợ được thì giúp cái đoàn mình để hướng dẫn thêm. Và đặc biệt là mình muốn đi đợt này, mình muốn đi vào những cái địa phương mà trước giờ là đang chưa có người giúp đỡ. Đó, một số cái làng xã mà nhiều hộ dân, mình nghĩ là mình muốn đi những cái nơi mà có nhiều hộ dân mà đang rất là nan giải trong cái chuyện mà tiếp xúc và giao tiếp với lại cái thế giới bên ngoài, những cái người bên ngoài vì không ra được. Đó, thì mình muốn đi những cái địa điểm đó thì bà con giới thiệu dùm. Thì chắc là anh nghĩ cái hướng mình đi thì mình cũng đi, ví dụ như ở Quảng Bình mình cũng đi được một cái làng nào đó hoặc một cái xã nào mà khoảng vài trăm hộ. Rồi ở Quảng Trị mình cũng ráng đi một cái làng xã gì đó khoảng vài trăm hộ. Nếu mình vì thời gian mình ngắn quá, mình di chuyển không là chết luôn. Đó. Rồi ở Huế cũng vậy, mình 2 ngày thì mỗi một ngày mình cố gắng là mình đi được khoảng 1-2 làng gì đó, thì mình ráng mình tính làm sao là đợt này cố gắng đi trên dưới là 1.000 hộ. Thì số tiền mình sẽ chia ra, hiện giờ là được gần 1 tỷ đồng rồi, 900 triệu là cũng gần tỷ rồi. Chuyện mà đạt 1 tỷ là chuyện chắc là cũng rất đơn giản thôi. Thì mình sẽ tính ra phân ra làm sao cho mỗi khẩu phần, mỗi người bao nhiêu tiền đồng đều với nhau, chứ đừng có nhìn nó cái nhà người này nhà người kia là mình cho ngẫu hứng, người cho nhiều người cho ít, anh nghĩ là không nên. Đó. Rồi anh cũng nghĩ là nên một phần tiền nữa dành cho các gia đình liệt sĩ. Đó, trong cái đợt vừa rồi, đúng không? Gia đình liệt sĩ thì ngoài cái chuyện mà họ phải thiệt hại tại cái đó thì không nói rồi, mà họ còn mất con. Thấy mà các cụ đứng mà khóc cho nên mình nhìn chịu không nổi. Thì 13 liệt sĩ đó thì mình sẽ rồi còn thêm 22 chiến sĩ tử nạn nữa thì mình chưa nói tới đó. Thì cái đợt này chắc mình cố gắng mình giúp cho 13 cái gia đình liệt sĩ này trước. Nhưng mà theo anh biết thì là 13 gia đình liệt sĩ này chỉ có 1 người ở Quảng Trị, 1 người ở Quảng Bình và 5 người ở Huế, còn lại là 6 người còn lại là ở Hà Nội, Nghệ An, Thanh Hóa vậy đó. Thì sau đó mình chuyển cái số tiền đó ra sau. Thì mình sẽ cân nhắc xem là mình sẽ mỗi gia đình mình cho bao nhiêu, mình sẽ gửi cho họ bao nhiêu, mấy triệu.
anh nghĩ là chắc mấy triệu thôi, tại vì cũng rất nhiều người đóng góp. Đó. Thì là mình phải có định hướng rõ ràng như vậy, chứ không mà mình ra nó giống như mênh mông, giống như sông nước vậy đó, mình ra ngoài mình không biết tốc vô đâu thì rồi mình cứ lung ta lung tung. Thì anh nghĩ là đang có một số nhóm các bạn cũng làm, nhưng mà họ cũng làm, mình cũng nói chung nhiều nhóm lắm. Thôi thì nhóm mình cứ tính một cách vậy đi, đúng không, cho nó rồi. Tại vì cái tiếp là anh nghĩ là các cái biện pháp an toàn đó. Tại bây giờ mình tính cái xuồng đi, Thái coi thử xem là cái xuồng hơi đó, coi cái đơn vị nào mà đang cung cấp xuồng hơi mà nó uy tín nè đó, rồi coi một cái xuồng hơi bao nhiêu tiền. Một cái xuồng hơi mà cỡ 4 người đó anh, thì nó là khoảng chừng 6 triệu, 7 triệu, 5 triệu, 6 triệu, 7 triệu cỡ đó. 4 người hay là 4 người đến 5 người? 4 người 5 người là được. Tải trọng là 400 kg á. Lớn nhất đó hả? Dạ. Xuồng hơi chỉ có tới đó thôi hả? Dạ đúng rồi. Tại vì nó còn chưa tính tới là nó có thêm cả cái động cơ với lại một số cái khác giá đỡ động cơ nữa. Vậy bây giờ xuồng hơi thì mình tính đi, giờ xuồng hơi nếu vậy thì anh nghĩ là mình cố gắng một xuồng hơi thôi mình tính là. Còn động cơ nhiêu tiền? Động cơ thì nếu mà loại bình thường á, thì khoảng chừng từ 6 triệu, còn nếu mà loại mà chạy bằng xăng A92 á, thì nó cỡ 12 triệu 7 một cái động cơ. Không, quan trọng là mã lực á. Hỏi anh Sơn kìa, dân hải quân kìa. 196 được 196. Bao nhiêu ngựa? Đó, 196 cv là 196 ngựa hả? Mã lực đó, mã lực đó. Bao nhiêu HP? Coi bao nhiêu HP đó. Này, mở lên coi cái máy thật. Không có tới mấy trăm ngựa đâu. Mấy trăm ngựa đâu ra. giống như động cơ xe máy á, 100. Thôi mình coi cái HP đó. HP là ngựa đó, 1 HP nè. Đó, 7 HP đúng không? 7 HP là horsepower. Các anh ạ. 13 triệu. Horsepower tức là mã lực đó. Đó, trời, mấy đứa này nó học hành gì ông nội ơi. 7 ngựa là ok không anh Sơn? Thì nó chắc là nó chỉ chở đủ cái số lượng ấy đó thôi, bởi vì nó bé mà. Nhưng mà 7 nữa là cái xuồng, nhưng nó chạy nhanh đâu á, nó chạy mạnh. thuyền xuồng cao su không thể chạy nhanh hơn bằng cái xuồng composite được, bởi vì cái kia là nó cứng á, và nó làm thì coi như. Ôi coi composite bao nhiêu một chiếc? Composite mắc Mấy trăm. Mấy trăm triệu hả? Rồi mấy trăm triệu. bỏ qua luôn. Cho nên là cái xuồng sao thì nó tốc độ không thể cao được. Độ rất là chậm. Rồi bà con nào có composite gửi luôn đi nha. Nhà ai có thừa xuồng composite ngon gửi luôn đi, mình chở nguyên xe ra ngoài đó luôn. Không, chắc chắn có nhiều người nhà giàu có đó. Thiệt chứ, bây giờ có xuồng composite là hơi bị ngon luôn, đúng không? Còn xuồng còn không là mình hay là sao ta? Có cano còn ngon nữa ha. Cano thì nhiều tiền nữa. Trời, cano coi thử coi, xem coi xuồng composite nhiêu tiền. Nhưng mà cái này là mình tặng cho người ta. Không, mình tặng cho cái khu đó luôn. Thí dụ mình tới cái làng đó mình tặng luôn cho địa phương, công an xã này nọ này kia ở đó thì mình tặng còn luôn. anh có cái thông tin của cái bạn ấy là bạn sẽ có phương tiện, tức là giống như kiểu là tàu thuyền và xuồng đó, để chở mình vào những cái chỗ mà phát. Thì bây giờ nếu như thế thì mình có thể là liên hệ với bạn đó trực tiếp, bạn đó để hai cái làng ở Huế, thì bạn nói là có số điện thoại luôn. Không, còn Quảng Bình, Quảng Trị thì Quảng Trị, tại Quảng Trị thì bà ngoại đường có nhắn lên là tại Quảng Trị chỗ nào ngập nạn cần cứu hộ hãy liên lạc số điện thoại 093444. bây giờ nhiều lắm. Hiện có 11 chiếc cano của anh chị em thiện nguyện đang sẵn sàng. Ở Quảng Trị nè, bà ngoại đường mới đưa lên. Vậy thì mình có nên mua hay không? Chắc là anh nghĩ mình không nên mua. Mình không có rành về cái đường nước đến đó, nếu như mà ví dụ như là có những người ta xài không được nữa, mà đưa ai xây dựng cái này đâu có cho được từng nhà đâu, mà đưa cho ấy thì mình không biết là ai sẽ là người tin tưởng để mà giữ cái đó cho mình. Thì mình dựa vào cái này để mình bớt cái chi phí của mình đi. Đúng rồi, tại vì mua một chiếc xuồng là cũng mấy chục triệu đó, đúng không? Thay vì mấy chục triệu lấy một chiếc xuồng có sẵn đi.
Thôi thì chắc ở ngoài người ta sẽ có hỗ trợ xuồng với cano rất nhiều, mình đó thì mình đi thì mình sẽ liên hệ trước. Dạ. Thì quý vị các bạn nào mà có cái phương tiện, các cái tổ chức, các cái hội thiện nguyện ở Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên á, thì ở Huế thì mình có đầu mối rồi, cảm ơn. Ở Huế mình có đầu mối rồi, chắc là mình xin phép là không nhận ở Huế. Một đầu mối rất là lớn rồi, thì ở đó cái chuyện mà đi ở Huế là không cần quan tâm. Còn ở lại Quảng Bình với Quảng Trị thì thật sự là mình chưa có đầu mối. Đó. Thì các bạn nào, các cái hội thiện nguyện nào ở đó thì các bạn có thể liên hệ trực tiếp trên cái fanpage của Colorman với Nga Xoài Chua đó để thông tin. Thì mình sẽ ra ngoài đó rồi mình sẽ thông tin tới các bạn ha. Rồi thấy không, nhắn rồi mình có Huế, có Quảng Trị rồi. Cái bạn kia là thôi thì bây giờ để con người ta, bà con đây rất nhiều người họ muốn giúp mình thì mình xem đó mình tính thôi. Chỉ có Quảng Bình nhé. Có, Thái có danh sách rất nhiều nè anh. Rồi Cứ liên lạc mình coi người ta thì mình biết tính đi. Thôi vậy thôi thì chắc mình nghĩ vậy thôi, tóm lại đi, mình phải rút lại chứ không cách nào khác hết, đúng không? Là bây giờ nghĩ là ngoài đó này chắc chắn là cái mà người ta, các bạn rất cần. Hôm nay coi mấy cái ảnh mà mấy cái đứa bé nó leo lên nóc nhà rồi nó trốn, nó mưa nó ngập ngang nóc đó luôn mà. Thì giờ là phải có áo phao. Mà áo phao nó cũng không xài lâu được chứ, áo phao mình lâu lâu đi bơi thì nó khác. Cho nên nghĩ là mình chắc là mình trang bị áo phao là một nè. Rồi anh Sơn nói đúng, thuốc men, áo phao và thuốc men. Đó, và em nhớ thuốc cảm với thuốc ỉa, mà thuốc tiêu chảy xin lỗi. Đó. Rồi trang bị thuốc cảm với thuốc tiêu chảy. Rồi C, dầu. Là anh nghĩ những cái thứ đó là rất là cần thiết. Để còn cái nhẹ nữa đó, đâu có nấu nướng gì được trong nhà đúng không? Thua luôn, các nước ngập vậy sao có bếp nào mà nấu được, cho nên cũng không thể nấu được. Giờ có mang ra cũng thua luôn. Mình có mang mấy cái bánh mà ăn được liền á. Thôi anh nghĩ là hoặc là mình mua thêm bánh ngọt. Các cái bánh ngọt và bánh ấy đó. Bánh mà dễ ăn nữa, chứ còn bánh mà anh nói bánh mà bông lan đồ rồi nó ăn mắc nghẹn nữa rồi. Mua mấy bánh nhỏ nhỏ, bánh quy, bánh đó đó. Hả? Bánh gà. Thôi cứ mua cái bánh, thôi tìm cái bánh đi, nghĩ mấy cái bánh nhỏ nhỏ cũng được. Có bánh, có bột, có tinh bột vô là nó đỡ ha. Lương khô là cái gì? Lương khô là cái Hả? Nó nhiều năng lượng. uống nước cho để nở ra. Đúng rồi, nó nhiều năng lượng. Cái đó khó ăn lắm, đừng ăn mấy cái đồ vậy. Thôi Nó cứ bắt đầu. mấy người già ăn được không? Thôi bánh thì anh nghĩ bánh, các loại bánh mà quy, bánh ấy đó, nhiều bánh loại lắm. Cái chỗ địa phương của mình nó tính nghĩa là người ta thật sự ăn cái bánh gì. Thôi cơ bản cái quan trọng nhất vẫn là tiền nè. Nếu mình sẽ tính mình sẽ đi được bao nhiêu hộ, tại vì mỗi làng hay mỗi xã mình tính mình sẽ đi bao nhiêu làng, bao nhiêu xã, thì tổng cái danh sách là số hộ dân là bao nhiêu người. Ví dụ mỗi một hộ mình đi 1.000 hộ và mình có 1 tỷ thì cứ một hộ mình cho là bao nhiêu tiền đó, 1 triệu đi, anh nói ví dụ vậy là hết 1 tỷ, 1.000 hộ là hết 1 tỷ, 1.000 triệu là 1 tỷ, đúng không? Rồi còn lại cái số dư còn lại thì mình mua bánh trái rồi thuốc men đó. Còn tùy theo, nếu mà từ giờ tới đó mà bà con cho nhiều nữa thì lúc đó mình lại tính tiếp, thì tới đâu mình tăng tới, hoặc là tới những cái hộ phía sau mình tăng thêm tiền. Chứ bây giờ trước mắt là anh nghĩ là đâu đó này một hộ mình cố gắng là mình một hộ 1 triệu đồng là cũng quý rồi đó. Còn các gia đình liệt sĩ thì anh nghĩ là mỗi gia đình liệt sĩ thì mình có 13 gia đình liệt sĩ, thì mỗi gia đình liệt sĩ mình góp mình biếu cho người ta 5 triệu, đúng không? 13 gia đình liệt sĩ là 65 triệu, trước mắt là vậy, được chưa? Tới thăm hỏi rồi mình chia sẻ thêm các gia đình liệt sĩ số tài khoản của gia đình của họ để kia cho bà con có thể là ủng hộ sau nữa. Rồi tính hết sức ấy luôn đó, chứ còn thời gian mình đi thấy vậy chứ nhanh lắm rồi, di chuyển bay ra ngoài cũng mất bao nhiêu rồi. Buổi sáng là mình coi như mất hết cả buổi sáng ngày 22 rồi, thì mình chỉ còn cái buổi chiều để mình đi ở Quảng Trị, ở Quảng Bình thôi. Như vậy thì buổi chiều ở Quảng Bình mình chỉ có thể đi được anh nghĩ là một nơi, Lệ Thủy. Lệ Thủy hả? Dạ đúng rồi, ngập rất là xã hả? Lệ Thủy là xã. lần đó Huy Hậu mình đi là bữa nay là cũng ngập dữ. Không thì coi xã Lệ Thủy mình sẽ đi xác định là chỗ nào, tập trung chỗ nào mà có nhiều hộ dân, đúng không? Xã An Thủy. Xã có nhiều người già neo đơn ở đó.
rồi xã An Thủy, Lệ Thủy, rồi thì mình chốt vậy đi tạm thời vậy. Còn Lệ Thủy là quê ngoại anh đó, quê bên ngoại. Lệ Thủy Quảng Bình, Đồng Hới Quảng Bình. Rồi còn Quảng Trị mình sẽ tính tiếp. Rồi thôi vậy tạm thời mình chốt vậy đi ha, rồi mình tính các cái phần ra bao nhiêu mình chia ra. Rồi thuốc men thì tụi em có gì là chị em tự tính với bạn với chị Thanh đi, đó giao cho chị Thanh lo cái vụ này đi. Rồi lo chị Thanh là phối hợp với lại Nga để rồi mấy chị em là thư ký thư cò rồi đó, mấy đứa đi lo mua cái đó. Còn lại cái team sản xuất thì mấy đứa lo mấy cái việc lớn hơn là cái gì ta, liên hệ các đầu mối đó, liên hệ các đầu mối rồi tính toán phương tiện di chuyển. Còn một việc nữa là mình còn ngoài cái chuyện xuồng bè đó nói mà cái đơn vị nào vẫn sẽ chở cái đoàn mình đi nè, 25 người rồi trên đó mình còn chở đồ đạc nữa, thì bây giờ mình thuê xe làm sao, hoặc là mình điều xe mình ra ngoài làm sao? Tại hồi bữa là có một cái anh có gọi cho em, anh nói là anh thấy mình làm thiện thì anh có muốn góp công của anh, là anh có một cái công ty du lịch ở Đà Nẵng. Dạ. Thì anh nói là anh sẽ đón đoàn mình ở miền Trung, thì mình đi đâu là anh sẽ cung cấp xe và tài xế chở đoàn mình đi hết 3 Anh là công ty luôn hả? Dạ. Mà xe Đà Nẵng hả? Anh di chuyển vô Quảng Bình được không? Dạ được, em có nói chuyện với anh rồi, là công ty Hoàng Phúc. Là công ty xe đâu em gọi anh được không? Dạ, để gọi anh luôn đi để anh xác nhận giùm đi. Dạ có anh Coleman đây, anh xác nhận giùm là anh sẽ hỗ trợ đoàn em là 25 người. Thì 25 người là mình phải đi 2 chiếc. Dạ 3 chiếc, có hồi sáng em có tính sơ em có nói chuyện. Ít nhất là 3 chiếc. Dạ, xe chở đồ nữa. Dạ. Để em gọi anh. Mở loa lên. Dạ anh ơi anh, em Nga này anh. Hồi sáng em có nói chuyện với anh cái vụ di chuyển của đoàn anh Coleman ở ngoài miền Trung á. Dạ, tại có anh Coleman ở đây thì chắc là nhờ anh nói chuyện với anh Coleman xíu. Anh cũng muốn nói chuyện với anh, chào hỏi anh ạ. Em nói sao anh nghe em rõ. Dạ anh. Nó lớn rồi nha. Cái chuyện mà di chuyển của đoàn anh Coleman ở ngoài miền Trung á, hồi sáng em có nhờ anh á. Dạ, thì bây giờ đang có anh Coleman ở đây thì anh cũng muốn chào hỏi anh, với lại cũng muốn hỏi thăm cái tình hình ở ngoài đó. Thì anh nói chuyện với anh Coleman nha, em chuyển máy ạ. Rồi ok. Dạ. Dạ anh tên Duy. Chào Duy, anh Coleman đây. Dạ em Châu Thằng Tưởng. Dạ. Anh Châu Thằng Tưởng. Trời ơi, nói câu nghe muốn xỉu. Anh đang họp với anh em để chuẩn bị 22 đi á, thì mới vừa nói tới cái chuyện xe cộ thì may quá Nga nó có nói là hôm bữa có anh Duy cái công ty vận tải Hoàng Phúc ở ngoài Đà Nẵng là muốn hỗ trợ cho đoàn. Nghe nói anh với lại anh Khương Dừa đi á, thì anh hứa là anh giúp giùm. Vậy anh cũng mừng quá. Rồi vậy thôi thì có gì em xác nhận cho anh yên tâm ha. Chuyện đi đứng thì khỏi lo, tại đoàn anh đi hơi đông, đoàn anh đi có 20 mấy người lận. Dạ. Rồi vừa đi vừa có lịch xe thì em đã trao đổi với Nga rồi. Đoàn em xe em có gì, xe 7 chỗ xe gì em? 7 chỗ gồm có Fortuner với Innova đời mới hết anh. Rồi. 16 thì em bố trí con Ford Transit. Rồi. Dạ. Rồi, công ty giàu dữ vậy? vậy? Em nghĩ xe nói. Em đã 20 mấy xe mà. Rồi 20 mấy xe hả? Rồi, dạ. Vậy mình chắc phải đi 200 mấy chục người quá. Rồi thôi cảm ơn Duy nha. Rồi vậy anh yên tâm một đầu mối này ha. Rồi có gì thì Nga người sẽ liên lạc trực tiếp với em nha Duy nha. Cảm ơn Duy với lại cảm ơn công ty Hoàng Phúc Đà Nẵng nha. Công ty dịch vụ xe du lịch Hoàng Phúc đúng không? Anh đang quay. Dạ đúng rồi. Anh đang quay thì cái này anh cảm ơn em trên sóng luôn để cho bà con biết nha. Rồi. Dạ. Em cảm ơn. Anh xin phép em nha. Rồi cảm ơn Duy rất nhiều nha. Rồi hẹn gặp thần tượng ha. Dạ cảm ơn anh. Dạ. Em chào anh ạ. Dạ em ngắt máy nha. Ta ngắt rồi. Em nghe nhiều chuyện quá nha. Nói chung em không quan tâm tới mình nhiều đâu, hiểu không? Rồi nói đùa thôi nhưng mà rồi vậy yên tâm một đầu mối đúng không? Xe cộ là khỏi lo. Rồi còn đội ngũ nhân sự mình thì giờ anh em mình đi là thứ nhất anh nghĩ cái hôm nay chuyến đi này nó không phải giống như những cái chuyến đi khác đâu. Còn
cái team, cho nên team Tiến Ra là cái team đặc nhiệm, là team trâu bò đó nha quý bà con cô bác. Cho nên là cái team này là sáng dậy sớm rồi tối đi về muộn rồi quay cùng quật là bình thường. Cho nên là, nhưng mà hôm nay có một vài thành viên nữa, chị Thanh cũng chuẩn bị sức khỏe nha. Mới cảm xong cho nên lại giờ là khỏe, là hết cảm luôn. Rồi Thái nữa thấy vậy thôi chứ yếu lắm. Đồ ấm rồi vậy đó, sợ bệnh. Thanh niên Rồi ok, rồi thanh niên bận áo khoác rồi các kiểu đó. Ta mặc áo ấy. Rồi bây giờ ở đây chắc là coi nếu mà Cương sắp xếp được thì đi cùng, đúng không? Rồi An nữa thì chuyến đi này chắc là An phải làm việc để cho ba anh em điều động đội bảo vệ ở đây, rằng An đi cùng. Không phải có 2 anh em bự con để đi cuốn giác chứ không gì chân á. Có gì còn anh Sơn nữa, anh Sơn thì có lúc mà anh Sơn yếu, anh Sơn đuối quá thì 2 em ẩm anh bế anh Sơn rồi bỏ lên. Nha, chứ anh Sơn thì chân cẳng, anh Sơn là bị thương, anh Sơn đi không có được. Đó, đi không có được xa. Rồi, thống nhất vậy. Rồi. Rồi còn chỗ Cương đó giờ, nhưng mà vấn đề ở đây là một trong những cái điều quan trọng nữa là anh em mình ở đây có ai biết bơi không? Có ai không biết bơi không chứ? Chết cha, bây giờ phải phổ cập bơi lội lại nó chết tôi luôn. Thôi đeo áo phao đi anh ơi, bơi không nổi, không đủ đâu. Thôi đi tập. Rồi, anh nghĩ là áo phao mà mình mua áo phao này là một cho đồng bào ngoài đó nữa, với lại áo phao cho anh em mình phải trang bị rất kỹ nha. Cái này không đùa được đâu. Với lại đồ đạc phải hết sức gọn nhẹ. Đó, nói tóm lại là kỳ này là mặc quần tà lọ thế vậy. Nếu ấy thì mình nên có cái, tại vì mặc mà dầm nước đó. Nghĩ là áo mưa bộ đó. Áo mưa bộ đúng không? Rồi. Mình linh động. Rồi anh nghĩ là mà trang bị cho anh em 25 anh em mỗi người một cái bộ áo mưa bộ đó, kiếm cái bộ nào rẻ thôi nha. Cứ đừng nói mà tất cả những cái gì thuộc về trang bị của anh em mình, đúng không, là anh em mình tự bỏ tiền ra, công ty bỏ tiền ra chứ không đụng vào cái khoản tiền của thiện nguyện nha. Kể cả là anh nói các cái khoản tiền của thiện nguyện mình chỉ dùng để mua thuốc men, các cái những cái thứ cần thiết cho bà con thôi, còn lại anh em mình tự đi nè, vé máy bay anh nghĩ là anh em mình sẽ đi bay, anh em mình sẽ bay hết chứ không có đi xe đó. Vé máy bay cho 25 người là công ty mình tự trả tiền, tuyệt đối không được dùng tiền của thiện nguyện để chúng ta làm bất cứ cái thứ gì hết đó. Tiền thiện nguyện để làm đúng cái việc của nó, mang những cái phần quà thiết thực xuống cho đến cho bà con cô bác. Rồi rồi chắc vậy. Cương chú BH mới rồi đây quý vị các bạn, đây là của chú BH, chú này dấu tên 100 triệu phải không? Mới sáng nay chú gọi và chú thì tuyệt đối là không có chuyển khoản. Đây đó, quý chưa? Cái này chắc lát em gửi chị đi chút Gửi và nhớ ghi chú này. Con người ta. Nhưng mà Cương biết bơi không con? Dạ con bơi được. Bơi được. An biết bơi không? Dạ cũng tạm được anh. Con bơi rồi. Thái Em biết. lại ba ông mập, ba ông mập nhất mà ba ông này mà không biết bơi là có chuyện gì là khiêng là thấy bà nội luôn á. Không, cho nên là mình đi cứu trợ mà coi như còn là cứu trợ mà còn cứu hộ nữa luôn. Rồi còn ai mập nữa mình coi bé Nương. Đúng rồi. Không biết. Hào biết bơi không Hào? Dạ biết. Nhắm cổng nổi chỗ này không? kéo Kéo rồi chắc rồi. Kéo có phao kéo đâu. Hoàng Anh này cũng nặng lắm, là 80 kg nè. Có dây biết cỡ 20 mét. Biết bơi không? Rồi Hoàng Anh biết bơi mừng quá. Hoàng Anh mà nó bơi nó không ấy. Nói chung là một là người mình quá khổ đó, thí dụ như nhỏ này nó dài quá, nó vướng víu cây cối rồi lên người ta. Biết uống dẻo không? Đúng rồi, có trong những cái tư thế khó đó mình phải uống dẻo để người mình nó gọn lại, xong mình cùa mình quăng ôm một cái cục đó mình bỏ lên bên phao, đúng không? Rồi thôi dạ. Hả? Anh bơi. Trời, hỏi anh bơi được không? Chưa bao giờ huấn luyện viên bơi lội. Anh bơi đua anh còn ăn gian. Thôi bây giờ anh nghĩ là sau bây giờ ngay buổi chiều nay thì anh sẽ tổ chức cho đưa các em đi bơi, đưa các ngoại đi bơi.
xưa là có cái vụ mà coi như đưa ngoại đi bơi á, đưa ngoại là bồ á, mà kêu ngoại kêu là bằng bồ bằng ngoại, dẫn ngoại đi bơi hay dẫn má đi bơi á là dẫn bồ á. Thôi để chiều nay con đưa các má đi bơi nha. Đó, ra dạy bơi phổ cập trong vòng 1 tiếng đồng hồ là sẽ biết bơi. Thôi nói đùa thôi quý bà con cô bác. Đó mình sở dĩ mình phải quay lại tất cả các hoạt động này để cho bà con cô bác, mình cũng muốn là lắng nghe ý kiến đóng góp của tất cả quý bà con gần xa. Mỗi một ý kiến tại thời điểm này, tại vì có khi nhiều người, có những người ở bên ngoài thì sẽ sáng hơn người trong cuộc đó, đôi lúc vậy thì quý bà con cô bác cứ góp ý dùm đó. Mỗi một ý kiến đều rất là trân trọng, còn trong cái khả năng của mình thì anh em của mình sẽ cố gắng hết sức thôi, cái đó là cái điều quan trọng nhất. Và cũng rất là mong là nhận được thêm nhiều sự đóng góp của quý bà con cô bác ở trên Việt Nam, trên toàn thế giới, cùng nhau hướng về đồng bào miền Trung, hướng về khúc ruột miền Trung của chúng ta. Mọi đóng góp xin quý bà con vui lòng liên hệ đúng một đầu mối duy nhất, đó là bạn Nga Sò Chua, số điện thoại 0936 842 505, giờ thuộc lòng luôn rồi. Đó, đây là đầu mối của phía bên cánh của Coleman. Đó, thì Nga Sò Chua sẽ tiếp nhận hết tất cả mọi thứ. Rồi cách chuyển tiền như thế nào thì Nga Sò Chua sẽ hướng dẫn cho quý vị các bạn. Mình xin không có cập nhật lên trên Facebook bởi vì lừa đảo nhiều lắm. Nhưng quý vị các bạn nhớ chỉ một đầu mối duy nhất, và quý vị các bạn bên phía mình không có nhận một cái khoản tiền nào để chuyển vào Zalo hết. Nhớ dùm. Không có, chỉ có một đầu mối duy nhất. Nga Sò Chua có số tài khoản duy nhất luôn. Và cái số tài khoản này là mình nhìn thấy, kế toán nhìn thấy. Đó, cho nên là bạn Nga sẽ, mọi người yên tâm là bạn Nga sẽ không có nhúc nhích gì được. Đó. Nhưng mà bạn này cho bạn rất là trung thực, từ trước đến nay là mình tin tưởng. Còn một cái nhánh nữa là nhánh Khương Dừa. Thì số tài khoản của anh Khương Dừa thì quý bà con cô bác có thể cũng, đây là số tài khoản của anh Khương Dừa, thì mình cũng xin nhân ở đây mình đọc luôn. Đây, vì ngày hôm qua có một số người có hỏi là có phải là số tài khoản này là chính chủ của anh Khương Dừa hay không? Dạ, chủ tài khoản Trần Thế Khương, số tài khoản là 1299 57589, ngân hàng ACB. Dạ. Một lần nữa, chủ tài khoản Trần Thế Khương, số tài khoản 1299 57589, ngân hàng ACB. Dạ. Đó là đầu mối bên Khương Dừa. Tại vì hai anh em chia ra hai nhánh thì hy vọng là sẽ vận động được nhiều hơn để giúp cho đồng bào miền Trung. Và chuyến đi của mình là từ ngày 22 tới ngày 26 tháng 10 này. Ngày 22 có mặt tại Quảng Bình và sẽ ở lại Quảng Bình một đêm. Đó. Ngày 23 thì mình di chuyển ra Quảng Trị và có mặt tại Quảng Trị một đêm. Rồi sáng ngày 24, 25 thì mình sẽ có mặt tại Thừa Thiên Huế. Đó, và sẽ ở lại Thừa Thiên Huế tối 25, tối 24, 25 và 26. Trưa ngày 26, chiều ngày 26 thì cả đoàn mình sẽ di chuyển về thành phố Hồ Chí Minh. Xin được gác lại tất cả mọi công việc, xin được gác lại tiếng rao và các cái chương trình sắp tới, và luôn cả bán nước mắm, nước tương, rồi bán áo quần, tất cả mọi thứ lại để hướng về khúc ruột miền Trung. Xin chào tạm biệt quý khán giả. Rồi.